Welcome to Me Living channel. Today I am going to demonstrate a video tutorial on how I do my papaya salad. Nhớ rằng trong phong yêu cho lưng cho tù nấu nọ cũng mới cho phong yêu ở lại chỉ yêu mong ở lại xã có cũng là một tổ là yêu bia tổ chân chân hay tia tổ câu tông đồng trong ly trà thiê tổ tàu ít tay câu các cá nữa nè. So on this platter are the ingredients that I use to make papaya salad. Nhớ trong lúc pan đỡ nó nè, giờ cho không có xí là tổ câu nè. In this bowl I have some roasted chili. Đỡ nó giờ ít cho cô chóc của cô ký tàu lỡ. And here I have some fresh chili. Nhớ lúc tại mày nó giờ cũng ít cho cô chó nhúng. Here are the roasted peanuts. Cho lẩu hết sáng nó giờ cũng tứ ký tàu lỡ. I have some limes, đỡ nó giờ mắc nồng chua. I have garlic, fresh garlic, đỡ nó giờ ký. Some fresh long beans, đỡ nó giờ ít cho tổng tế. Tomatoes, đỡ nó giờ ít cho chỉ lù xua. For tomatoes, you can use cherry tomatoes or large tomato, depends what you have. Hãy cho chỉ lù xua chê, có xí cho mê nó là tàu, cho lo là tàu nhớ trong đời giặc có mua xứ. And here I have some Thai eggplants. Chọn từ nói do chỉ lử nói nhón. And here it's a sour mango. Luôn từ nói do ít lu chỉ xài câu nữa. I like to add a bit of shredded sour mango into my papaya salad, but this is an optional. You don't have to have sour mango if you don't have any. Same as the Thai eggplant or long beans. If you do not have Thai eggplants or long beans or sour mango available, that is just fine. Just do make it to what you have. Giờ hai tia có chỉ mua cho chỉ lử nó nhông cho tổng đấy nó là giờ lúc chỉ xài cấu nó này chị tua li giả không ở có mua xứ loại dân cá lử thiết thì sử dụng cả cá thiết tia cho cái chúng mua cả chua nữa. And here I have my shredded papaya already. The nona giờ cũng cho chị tông đồng của tứ cầu ta lỡ. And here's my papaya salad sauce. I'm almost running out, just a little bit left. The nona giờ cũng cho qua tổ câu nè, của tứ chỉ chuẩn tàu là chuẩn miên, chỉ là sứ dễ tứ tàu ở đồ chia nè. And here is my mustard and pesto. The nona cũng giờ cũng lúc cho khí thế tụ cử cho nè. Okay, so let's shredding papaya. Everybody likes to shred it differently. Some people like to shred it long. Some people like to shred it short. Personally, I like it shorter. I don't like it too long because papaya, it's not a noodle. And if you shred it longer, it's easier to eat them. Đó nó cầu chỉ tông đồng nè, bây số lần số tụ nhẹ cầu đi khó nhẹ nhẹ. Bây chia nhẹ cầu đến đấy, ít chia nhẹ cầu lú lú, để xin nhớ lên được cú chế của nhẹ cầu lú lên nó nè. Vì thì chỉ tông đồng nó chỉ trong đi phở là bộ khóc bún này coi nó đến tế coi rồi trong dẻ nè, chỉ có cầu lú rồi lên nó chỉ thầu con nó chỉ có nó lò sứ chế nửa cá trong đùa thế trong gì tôi dùng nó đó nè. So first I am going to put the garlic into the mortar. Trên từ nào cũng mới cho cái cho hấu. For spiciness, if you like spicy, you can have more chili. If you have, you don't like too spicy, you can add less chili. Hay cho con gì nữa, chứ giờ có nhiều chuyện gì này, giờ có cho con chọn đâu, giờ có nhiều chuyện gì này, giờ có cho chọn đâu á. Making papaya salad, I like to use both the roasted chili and the fresh chili. A combination of both will make your papaya salad taste a lot better. Hãy cho cô chó nè, cũng nhà xí cho khó thế, cho nhồng ok tí xí, có tuổi cho khó thế cho nhồng xí chờ có tuổi tôi có cho khấu thế liệt ca nè. And then you just gonna pound the garlic, the chili together. Thế là nó chơi, có là một tuổi cho cây cho cô chó ok đi nào nè. That's good enough for me. Cho nó rong lửa. I'm going to add some peanuts. I like peanuts in my papaya salad. Đó nó giờ chỉ lẩu xinh. Tôi có tông đồng chị của nhà có mua và chỉ lẩu xinh nhớ đồ họ cũng cho có tông đồng nè. Next, I'm going to add some long beans. Giờ con chỉ một giờ cũng lại ít cho tổng đấy là một sớ. Đấy.
Again, long beans are personal preference. Tổng tế cho thì có chỉ nhẹ là có chỉ trâu là tấu, but it would taste a lot better if you have long beans because long beans is also a vegetable. Nếu cá đuôi cho thì có một tổng tế nữa nè. Okay, let's add 2 more strings. Lại ó tuần gì thế cả một tổng tàu gió. And then now I am going to gently just, do a 2 or 3 pound of the long beans and then the peanuts together. The nó nè, do hai tiết có chuyện nhẹ có cho tàu nữ tàu nó chỉ có chỉ sót tuổi là tàu hay do có nhẹ có tàu nó chỉ có ó bí từ cho rồi cho tàu thế cho chỉ lẩu sân sữa. So just a few pounds just like that. Okay, that's good enough for me. Cho con nó rong đó cũ rồi nè. Okay, this is good. Next, I am going to add the tomatoes. Cho con chỉ một chỉ cho cũ là một món cho chỉ lưu số lại sao đâu nè. Again, tomatoes, use cherry tomato or large tomato, that is just fine. Either one, whatever you have. Chỉ lưu số li bắt tát của hai là lợi, có mua cho lo là có chỉ cho lo tàu, có họ mua cho mẹ nó là chỉ tàu tí à chịu chả nè. Just slice the tomato in. Okay. Next, I am going to add the Thai eggplant. Giờ con xí mố, chị họ của yo mù. Lại ít khó chỉ lưỡng nó nhồng cho nè. Again, Thai eggplant is an optional item. If you don't have it, don't worry about it. Cho chỉ lưỡng nó nhồng nó tí à thiết, giờ hai tia có chỉ mua tỏ thâu nó là có cho li tua ấy chỉ mua chỉ lưỡng là tàu tí à, thì chỉ hai tia có mua nó chỉ được cá đua nè. So now I have my tomato, my Thai eggplant. Just gonna add a little more Thai eggplant. This is usually Thai eggplant, there are young ones, you use both the seed and the skin. Giờ chỉ lựa nó lú chay nhung mua cho chiếc chia rồi rong nó chỉ có sĩ kia cho nông thiết để tạo tổ tí à. However, in this season, in the Twin Cities, we do not have any fresh one or young ones, and so the Thai eggplants that I bought are the seeds are very old, so I just use the skin and not the seeds. Cho chỉ lựa của yo tao nông nó chỉ người cho lò lầu xứ chỉ của theo đi chỉ sa sĩ cho nông chỉ của cho sĩ cho ở tàu xứ nè. Next, I'm adding my dressing. Remember that every time before you scoop out your papaya salad dressing, you need to stir it very well in the mason jar before you scoop out your dressing. Then nó cho cô tổ cáo nữa, chúa rau thầu cái đầu có cho cô tổ cáo nó hậu lú tàu tàu lò mà cái chủ đó có rong nè, đó có rong cái mà đi đầu tàu lòi có tổ có cho cáo thì được ta nè. Next, I'm adding some fresh lime juice. Giờ con gì nói giờ củ choi cho cô mang nồng chua là một trò hậu lúc cho khi nè. Just squeeze. If you like your papaya salad to be more sour, you add more lime juice. If you only prefer a little bit of sour, then add less lime juice. That's personal preference. Hay cho khó cấu thì có nhiều có tay cấu nữa, nó cấu đũa nữa chị. Con gì cho mang nồng chua cho cô nó còn tàu nó có cho nó còn tàu hay cho nhiều có cấu mình chỉ xứ nữa chị. Có cho cô nó còn chơi sữa. Now I have all my ingredients in there. I am going to gently mix everything together, but do not pound hard. Tại vì nó có một số nhà nhau lúc trước khi là nó chết mà tổ lên nó sẽ nè. Do not pound too hard, just gently pound
everything in the mortar together like this, so that everything is well mixed before you add the papaya salad. See what it looks like here. Okay. Jonina này, cho qua jonina có tổ là chị jonina lỡ. Lastly, I'm going to add my papaya now. Có cơn cậu nó chị cũng mất của cho tông tổng cấu là một trò cho hậu nữa. As I said earlier, I like to add a little bit of shredded sour mango into my papaya salad. Oli patat của hai lần nữa, cũng đợi nó giờ lu chỉ xài cấu. This is the sour mango. Cũng nhà chai ý kho. Chỉ xài cấu là một sâu của cho cấu tông tổng nữa. Okay. So I don't use a lot, but a little bit to add to it. It would give a better flavor with the mango. Vì ít khó chỉ xài cấu thì nó chè nụ ô tô có tài cấu nụ ít khá cho rồi đi ở có chỉ mua thật chỉ xài nữa nè. Đây chỉ mặc muông nè. Lọt chùa hùa chỉ mặc muông bế bông hùa chỉ xài. Okay, so this should be enough. Bảo nó sẽ giàu lỡ. Okay. So the making of papaya salad, now I have everything into the mortar. Do not pound the papaya salad right on top of the papaya here. When making, do not pound like this. Có tổ cấu tông đồng có chấm tổ cử gió tổ lý nó nè. Giờ có tổ lý nó chè có cho cấu đỡ nướng trong ta nữa chuyện kinh của chị cá nữa nè. The reason not to pound right on top of the papaya like this because that will take away the crunchiness of the papaya salad. So you want to pound your papaya salad, mix everything gently on the side. Cái tổ cho cấu nó chúng mình tụi con nó tổ tỏn tụi tôi sẽ not on top of this. Sao tổ đi nó nè. Okay. So let's mix everything together. Cái bé tổ nè. Just gently pound it on the side like this. And I usually do not like to pound too long on my papaya salad. Tôi cho cấu tông nó cũng chỉ nhẹ, mỗi tổ gió nó là một tổ nên té nè, tổ thêm bảo li này bỏ của tổ nó xí chế. I'm going to use my spoon to mix everything together. The reason I'm doing this is to preserve the crisp and crunchiness of the papaya. Hỏi cũng chỉ nhẹ tổ gió nó chủ tổ nên té chế. Tổ kia li bắt này bỏ xí chế cũng mất điện nó là đọt thôi dạo ok có hay tiệt cho tông đồng đỡ nữa thế đi chẳng kia thế cá nữa thế đi chỉ rong nữa. So I am all done. Okay. Looking very delicious, very juicy and very delicious. Gì cá cơ nữa chụp không dư nữa. Tổ câu tông đồng mà cái chụp tổ có ít nhiều một cô li nó thế cá hay cái tổ có khó chế nữa chỉ cho cá nữa giờ chủ ít nhiều một cô li nó. Okay. Một son đủ rong nè. Okay. There you go. It's very delicious. Papaya salad, it's looking very pretty and delicious. Cô ta cáo tốn đồng nó tủa tàu rong gâu thia, yun gì cá hình đi nữa. I am going to have a bite. We're not eat lò xa nữa. It's very tasty. Thank you so much for watching me living channel today, demonstrating on how to make papaya salad.
ô cháu này tôi say nó nọ của khía tổ câu nè we will see you next time xin chỉ đùa